Okay, fine. Hello, everybody, and it's 8 o'clock. And it's time for Tom and David to talk about the Bible again. Hey, thank you very much. And today, actually, a very beautiful day, right? Very beautiful. Yeah. I can see that, and you look very handsome. Well, thank you. Okay, so we also are not forgetting, yesterday, the other day. Very important day. Yeah, very important day. What was that day yesterday? That was, it was Sunday, right? Right. Sunday. So. And it was Mother's Day. Mother's Day. Ah. And you want to say anything to all the mother of Vietnam who is Christian? Everybody think? Happy Mother's Day to all Vietnamese mothers, Christian or not, because whether you're Christian or not, you're still a mother, and that's very important. Right. And of course to my wife Cynthia here, who's a mother, and to David's mother, who's also here with us today. Hey, okay. So I'm gonna translate that. Okay. Cho nên là chúng tôi những người đàn ông và những người mẹ ngoài kia thì đã có một ngày mẹ, ngày kỷ niệm ngày lễ của người mẫu thân, là ngày lễ của mẹ, thì chúng tôi xin được gửi đến lời chúc sức khỏe cũng như là những lời chúc tuyệt vời nhất, lời cảm ơn chân thành đến những người đã làm mẹ và đang làm mẹ, đặc biệt là có vợ của thầy Tom là cô Cynthia, cũng như là mẹ của tôi tại đây nữa. Đó là lời của thầy Tom chúc cho tất cả những người mẹ của Việt Nam, bất cứ bạn ở đâu là người như thế nào thì cũng đều có một ngày và một cuộc đời tốt đẹp nhất. Right. So thank you for saying that. And so what is the topic of today? Well, because last week we mentioned briefly that group from Korea that was causing some trouble with their ideas that were certainly not biblical. The Mother God Heresy people. Right. Như vậy thì chúng ta đã có thảo luận một chút xíu về cái chủ đề Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, phải không nào? Là một tà giáo và cũng đang là một cái điểm nhấn và ảnh hưởng rất là nhiều uy tín của con cái Chúa khắp mọi nơi. And I think I pointed out that the name, the Church of God, is a very common name for a Protestant denomination. Và về cái tên là Hội Thánh Đức Chúa Trời, thực ra là cái tên rất là phổ biến và là cái tên chung gọi cho tất cả các hội thánh chính thống giáo, là cho các hội thánh thực sự của Chúa. So there'd be many other Protestant denominations called the Church of God that wouldn't believe anything at all like what that church is saying. Vậy thì chúng ta cũng sẽ biết rằng có rất là nhiều giáo phái Cơ Đốc nhân và có rất là nhiều những giáo phái gọi mình là Hội Thánh Đức Chúa Trời, và cũng có nhiều người cũng không biết là mình sẽ gọi cái hội thánh đó là như thế nào, và cũng không biết hội thánh của họ như thế nào, cái đức tin của họ như thế nào, mà họ cũng có gọi chính họ là như vậy. Giống như mình đang nói về cái tà giáo lúc nãy, thì có những tà giáo như vậy. I like to divide all the churches in the world into three major groups. Và tôi muốn chia những cái nhóm giáo phái, các hội thánh ở trên thế giới, thành 3 nhóm lớn. The first group is the oldest group, and a group that's very well known in Vietnam, the Catholic Church, the Roman Catholic Church. Và nói về Cơ Đốc nhân thì có khoảng chừng cái nhóm lớn nhất và phổ biến nhất mà mọi người đều biết, đó là nhóm của bên Công giáo, đó rất là lớn. So that church has its leadership out of the city of the Vatican City in the city of Rome in Italy. Và hội thánh này thì thánh Công giáo thì có cái sự lãnh đạo từ cái thành phố của Roma, thì họ có một cái nơi gọi là Vatican, phải không ạ? It's the largest Christian church. Là một cái hội thánh lớn nhất của cộng đồng Cơ Đốc. They have about 1.25 million, so 1,250,000,000 Roman Catholics in the world. Oh, really? Yeah, quite a few. 1,250,000,000. Yeah. More people than there are in China, for example. Right. Thế thì chúng ta có là tất cả những người Công giáo thì bao nhiêu nhỉ trên thế giới? Khoảng chừng 1,250,000,000 người, phải không ạ? Yeah. Strangely enough, their biggest continent is the continent of South America. Và cũng lạ thay là cái châu lục mà có nhiều nhất thì lại ở tại Nam Mỹ. And they're fairly well represented all around the world. Và họ cũng có mặt cũng khắp nơi trên thế giới.
The second group that I'm going to talk about are also called Catholics. They're Orthodox Catholics. Và cái nhóm tiếp theo thì là một nhóm Công giáo, nhưng mà người ta gọi là nhóm Công giáo Orthodox. These are Catholics who split off from the Roman Catholic Church about 1,000 years ago. Thì cái nhóm này thì họ đã chia ra khỏi từ cái nhóm Công giáo La Mã đó, khoảng chừng 1.000 năm. There's not so many of them. 1.000 năm về trước, 1.000 năm trước thì bây giờ không có nhiều, họ cũng không có nhiều lắm. About 250 million in the world. Cũng khoảng là 250 triệu, 250 million. 250, excuse me. 250 triệu người trên thế giới. I keep saying million. Yeah, 250 million, not even billion. Yeah, 250 million is right. They're very common in Russia, for example. Và họ cũng ở nhiều ở tại những nước như là Nga. It's the largest church in the country of Russia. Là một trong những hội thánh lớn, Cơ đốc nhân gọi là lớn ở tại Nga như vậy. And they are in many ways similar to the Roman Catholic Church, but they have quite a few differences also. Có những cái gọi là tương tự na ná giống như là cái đó gọi là Công giáo người La Mã đó, Công giáo La Mã, nhưng mà có những một vài cái khác nhau. And then the third group I'll talk about is the Protestants. Và cái nhóm thứ ba mà mọi người đều biết đó là Cơ đốc nhân, gọi là những người tin vào Chúa Giêsu, là Tin lành đó. So if you're not one of the different types of Catholics, then you'd be a Protestant church. Như vậy thì nếu như mà là Cơ đốc nhân mà không thuộc về cái nhóm gọi là nhóm Công giáo Orthodox hoặc là Công giáo La Mã, thì chúng ta sẽ là ở trong Công giáo ở trong Tin lành, nhóm Tin lành, phải không nào? Now the Protestant churches are also quite numerous. There's right around 1 billion of them, 900 million, close to 1 billion of them also. Thì that is a Christian, like Protestant, right? Christians who are Protestant. Những người Cơ đốc mà là người Tin lành đó thì cũng gần khoảng chừng tới 1 tỷ người, khoảng 900 bao nhiêu đó triệu người, cũng gần tới 1 tỷ rồi đó. And actually, it's right now the Protestants represent slightly around 40% of all Christians in the world. But it's thought by the year 2050, the Protestants are growing, and they will actually increase to more than half of all Christians in the world. They 2050? By the year 2050, at the rate of church growth, the Protestants will outnumber the Catholics. Như vậy thì trên thế giới thì những người Tin lành thì có 40% chiếm cho tổng những cái gọi là người theo đạo Cơ đốc. Thì trong khoảng chừng năm 2050 á, thì dự định thì những người Cơ đốc sẽ là vượt trội hơn những người Công giáo. Những người Tin lành sẽ vượt trội hơn những người Công giáo. And so in a world population of somewhat under 8 billion, the Christians, actually about 1 out of every 4 persons in the world is a Christian. So 2 billion some odd people are Christians in the world. So you said say that again, for now we have out of the total world population, right. About 25 to 30% of them are Christians. So it's the largest religion in the world. More people are Christians than any other religion. Như vậy thì chúng ta thấy là Cơ đốc nhân là một cái đạo giáo mà chúng ta thấy rằng rất là nhiều trên thế giới. Ví dụ như cứ 100 người thì có 25 người. Thì chúng ta có thể thấy là trong 8 tỷ người hiện tại đó thì có khoảng chiếm 25 đến 30% là Cơ đốc nhân rồi. And in some parts of the world, the Christians actually predominate quite heavily. The United States is not as Christian a country as it used to be, but still, counting the Catholics and the Protestants, everybody who calls themselves either a Catholic or Protestant, roughly, probably about 70% of the people in America are Christians by that definition. Như vậy thì nước Mỹ là một nước khá là mới để mọi người biết. Thế nhưng mà chúng ta cũng thấy là có những cái khoảng chừng 70% ở tại nước Hoa Kỳ là những người theo đạo Cơ đốc. Trong đó thì có Công giáo và Tin lành, phải không nào? The entire continent of South America is almost entirely Christian. Và chúng ta thấy Nam Mỹ thì lại là tất cả mọi người hình như là đa số đều là những người theo đạo Cơ đốc này. And the continent of Africa, after you get below the Sahara Desert, is very heavily Christian. Maybe 80% of the people in Africa are Christians. Thì khoảng chừng là 80%. 80%. Wow. Thì chúng ta thấy là ở châu Phi thì càng đi xuống theo cái rãnh gọi là tại hoang mạc càng về xuống thì càng nhiều những người Cơ đốc nhân. Bây giờ người ta tính là châu Phi là 80% là người Cơ đốc nhân. Now I want to talk about one common misconception that I've run into here in Vietnam.
Và tôi muốn nói một cái điều gọi là mọi người không hiểu, mà nói rất là nhiều, có thể là có nhiều người sẽ bối rối và không có nắm được rõ ở tại Việt Nam của mình á. And that's because every time I use the English word Protestant, I hear you use the Vietnamese word Tin Lan. Là bởi vì khi tôi sử dụng cái từ Protestant, có nghĩa là cái từ những người cải chánh này nè, thì nghe cái người thông dịch bên này nói là Tin Lành. Yeah. Well, Tin Lan is a Protestant denomination in Vietnam. Như vậy thì Tin Lành là cái nhóm của những người Tin Lành, gọi là những người cải chánh đó, ở tại Việt Nam. They're a very good group of people. I like them quite a bit. Và tôi rất là yêu quý, cũng như là họ là nhóm người rất là tuyệt vời. Tôi coi trọng điều đó. They are largely the work of a single Christian denomination in the United States, which actually is a very small church. Như vậy thì cái nhóm Cơ đốc nhân mà lớn nhất ở tại Hoa Kỳ lại là những cái nhóm hội thánh rất là nhỏ, hội thánh nhỏ như vậy. In America, the denomination is called the Christian Missionary Alliance. Như vậy thì khi mà họ nói là can you say that The again? Christian and Missionary Alliance. Okay, in America. That's what their name is in America. Right. Như vậy thì họ đặt tên những cái nhóm này là những cơ đốc nhân, những người giáo sĩ. I didn't really get it. So Can you explain that? you understand the word Christian, right? Yeah. That's part of the name of the church. Right. What about the word missionary? What's a missionary? Yeah, missionary. Somebody who goes out and preaches the gospel. Right. Yeah. So if you have a Christian missionary church, that's a good church, right? Right. Okay. And then they use the word alliance. Do you know what an alliance is? Like the same. No, an alliance is when Did you line people up? gather together. You have allies, people who are on your side. So like during World War II, you had England, and you had the United States, and you had Australia, and all these were allies fighting against the Germans Right. and the Russians. Cool. So alliance is a group of people coming together. Ok. Thế thì ý nói là những hội thánh ở tại Hoa Kỳ với lại những cái nhóm mà giáo sĩ á, thì là giống như là cùng một cái phe như vậy đó. Giống như trong ngày xưa khi mà chiến tranh thế thứ hai thì các nước như là Mỹ, Anh này nọ kia thì với Úc là cùng đấu lại với những cái quốc gia khác, thì đó là cùng một phe như vậy ha. So in Vietnam, the first religious group that was Christian that came in the country was the Roman Catholics, of course. They were here a long time ago. Đương nhiên thì ở Việt Nam thì cái nhóm mà Cơ đốc mà đến ở tại Việt Nam trước thì đó là nhóm Công giáo La Mã đó. And the first Protestant group to come in with any sort of force were the Christian and Missionary Alliance Christians from the United States. Sau đó thì là cái nhóm mà Cơ đốc nhân, gọi là nhóm Tin Lành từ những người giáo sĩ từ Hoa Kỳ đến ha. And they called their church the Tin Lan Church. Và họ gọi hội thánh của họ lúc đó là hội thánh Tin Lành. And what does Tin Lan mean? Good news? Chính xác, yeah. It means good news. Thầy Tom hỏi là Tin Lành là gì? Là tin tức tốt lành, đúng rồi. Good news. By the way, the word gospel also means good news. Thì nhân tiện là cái từ phúc âm mà quý vị nào đã từng nghe thì cũng là nghĩa là tin tức tốt lành thôi. Đó, phúc âm tiếng Anh là gospel. So the people in Vietnam, to distinguish between the Catholic Christians and the ones who were not Catholics, had Catholics, what do they call Catholics, and the Tin Lan, they called Tin Lan. Như vậy thì những người ở Việt Nam họ sẽ phân biệt ra là có nhóm người Công giáo và nhóm người Tin Lành. Đó. So if a different denomination came in that was not Catholic, they would call them Tin Lan also. Cho nên một cái nhóm khác mà đến tại Việt Nam mà không phải là Công giáo thì họ cứ quy vào là nhóm Tin Lành thôi. So you have Baptists who are not Tin Lan, but they're called Tin Lan. Vậy thì chúng ta có những cái nhóm Baptist, không phải là bên Tin Lành mà họ cũng chỉ họ gọi luôn là Tin Lành. Or you might have Methodists. Hoặc là chúng ta có cái nhóm gọi là trưởng là this is Methodist, trưởng lão. I forgot this thing. Don't worry. Yeah. Cái là có thể làm bên trưởng lão làm Presbyterian, cái này là nhóm khác. Methodist is a big church in America, by the way. Giám lý. Giám lý nữa, chúng ta có cái nhóm như là giám lý. And then there's the Assemblies of God. Rồi chúng ta có những nhóm lớn như là hội thánh Are ha. There's the Full Gospel. Rồi những nhóm phúc âm toàn vẹn cũng So all of these Protestant churches exist in Vietnam, and they have their own
organization that's distinct from the Tin Line. Right. Và tất cả những cái nhóm lớn này thì của gọi là phúc âm á, thì đều có là riêng biệt giáo phái so với lại giáo phái bên hội thánh, gọi là nhà thờ gọi là Tin Lành á. So let me ask you a question, David, and see if you know the answer. How many different Protestant denominations do you think there are in the entire world? How many different ones are there? Okay, let me translate then. I will have to think. Thầy Tom hỏi tôi á, xem tôi có biết hay không. Đó là tôi nghĩ là có bao nhiêu giáo phái của những người theo Chúa là Cơ đốc nhân á trên thế giới là bao nhiêu? So that's a hard question. I need to do some researches. Yeah. Well, if you did some research, you can actually check it on the internet if you want to. That's what I did to get the number I have. There's actually Mình trả lời là mình không biết, và mình có lẽ phải nghiên cứu. Bây giờ mình hỏi thầy Tom xem là như thế nào, là bao nhiêu nhóm. There's actually a large reference book done by Oxford University Press that talks about all the Protestant denominations of the world, sort of list them all. This is just Protestant. Just Protestant, yeah, just the Protestants, not the various Catholics. Because I mentioned the major Catholic. There's probably about another 30 or 40 Catholic churches also that aren't in the ones I mentioned. But among the Protestants, there are over 33,000 different Protestant denominations in the world. That's a lot of denominations. 33,000. Am I right? 33,000. 33,000. Ok, 33,000. như vậy thầy Tom trả lời là có 33.000 giáo phái riêng chỉ ở trong gọi là nhóm Tin Lành thôi, mà chúng ta gọi đó những người đạo Cơ đốc. 33.000 giáo phái là có nghĩa là hội thánh theo cái hướng hệ thống và quản lý khác nhau á. It's often, I can tell you that not all of these I'm sorry, I haven't said about Harvard University student. Okay, Tại vì cái này là nghiên cứu gần nhất. Oxford, I believe it. Yeah. What? It was an Oxford University Oxford? Press. Yeah. Okay. And not Harvard. Not Harvard, Okay. Oxford. Như vậy là sinh viên của Oxford nha quý vị, chứ không phải là của Harvard. Của Oxford đưa ra cái nghiên cứu và họ đã cho ra cái số 33.000 giáo phái nha. But in any case, 33,000 denominations, but in many cases they aren't really that different from one another. Mặc dù chúng ta thấy là giáo phái như vậy, nhưng mà nó không có khác nhau nhiều về cái gọi là tín lý, hay là không khác gì nhau thì mới gọi là ở trong nhóm Tin Lành được. Sometimes it's just a matter that one of these denominations is in, say, France, and the other denomination is in Belgium, but they're the same church and they're in different countries, basically. Đôi khi thì những nhóm như vậy thì nó cùng một cái niềm tin vào hội thánh, nhưng mà nó lại khi mà ở tại Pháp thì tên khác, và ở tại Bỉ thì nó là tên khác, thế thôi. And these 33,000 different denominations, they probably agree. It's hard to say how much they agree on. There are a lot of things they don't agree on, but basically probably 95% of everything in the Bible they agree on. They aren't even really that different. Yeah. Như vậy thì đa số là họ cũng phải đồng nhất với nhau, đồng ý với nhau trên quan điểm rất là nhiều, khoảng chừng là 95% về Kinh Thánh họ phải có cùng cái quan điểm và có cùng cách nhìn về Kinh Thánh. And even the Catholic Church and the Orthodox Catholic Church, they agree on a whole lot more than they disagree on. Kể cả cái hội thánh Công giáo cũng như vậy ha, phải cái vấn đề họ đồng ý với nhau. Hội thánh Công giáo trong La Mã và Orthodox họ đều có cái gọi là thống nhất với nhau rất là nhiều. Nếu như những cái họ không thống nhất thì chắc là rất là ít, hoặc là có thể là không có. I'm just guessing now, but I would say that probably I could agree with about 90% of the things that the Roman Catholic people believe. So even though I'm a Protestant, I could still agree with 90% of what they say. Ok, thì thầy đứng trên cái quan điểm là một cái người nước ngoài, và thì thầy nói là tôi đồng ý 95% khoảng những điều mà họ đồng ý đối với những người Công giáo. Thì đương nhiên là tại vì ở Việt Nam mình cũng người Công giáo, họ còn thờ cúng này nọ kia, thì cái đó tôi chưa đề cập đến đó thầy. Thì thầy đồng ý như vậy nha. But the main reason I wanted to open up this topic tonight was to help people realize that whenever you hear some group coming up and saying something that's very different from everybody else, like the group we're talking about, the group from Korea that claims that Christ has come back already, and that also there must be a Father God and a Mother God.
out of the 33,000 Protestant denominations and maybe the 60 some odd different variations of the Catholic churches, you won't find a single church that says that. So obviously they are what we call an outlier, somebody that's on the outside of what's normal. Can I say a cult? Yeah, you could say that. Yeah. That's a good word. Như vậy thì chúng ta thấy là ví dụ như vừa rồi mình đã nghe cái tin gọi là Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ đến Việt Nam, mà họ theo cái đức tin gọi là họ tin là Chúa Giêsu đã trở lại trong thân thể của một người Hàn Quốc, thì trong 33.000 giáo phái thì họ không đồng ý như thế. 33.000 giáo phái mà mình nói của bên Tin Lành thôi á, thì họ không có cái điều đó. Tại vì Chúa Giêsu không thể trở về trong một thân thể người khác được. Chúa Giêsu phải trở về trong thân thể của Chúa theo cách mà những người môn đệ ngóng trông lên Chúa. And so, probably another thing I wanted to emphasize in this talk was the idea that no matter how different all the churches are, they agree on more things than they disagree on. And I also can talk about how Jesus himself said that you would know if you belong to him. He said something that I can quote in just a minute that explains the test that Jesus gave to tell if people really belong to him. Như vậy thì đa số, mặc dù là rất là nhiều các hội thánh giáo phái như vậy, nhưng mà họ đều có cái sự thống nhất với nhau cả về tinh lý, như tôi nói là khoảng 90 mấy % thì đều, tại vì và đây cũng liên quan đến một câu chuyện mà Chúa Giêsu có kể về một cái câu chuyện để rồi chúng ta nhận biết rằng chúng ta có thuộc về Ngài hay không. I'm going to share two things that Jesus said. Có hai điều Chúa Giêsu nói như thế này quý vị. The first thing he said, the one that has my commandments and keeps them, he is the one that loves me. Như vậy điều đầu tiên là những ai giữ điều răn của ta, đó là những người mà gọi là yêu mến ta, gọi là môn đệ của ta. So the first test of any group that would call themselves Christian is, do they have the commandments that came from Jesus Christ and do they obey them? Như vậy để mà biết thật sự họ có phải là môn đệ của Chúa Giêsu không, có phải là những người thật sự yêu mến Chúa Giêsu không, thì hãy xem cái nhóm đó, cái đạo đó nó có giữ những cái lời dạy của Chúa Giêsu hay không. And then the second thing that Jesus said is even more challenging. He said, by this will all men know that you are my disciples if you have love for one another. Và có một điều nữa, đó là nếu các ngươi yêu mến, vì điều này người ta sẽ biết các ngươi là môn đệ của ta bằng vì các ngươi yêu thương lẫn nhau. So what I would say is the focus shouldn't be on how different all the Christians are from one another, but do they have the commandments of Jesus and are they keeping them? And are they living in love for one another? Đúng rồi. Như vậy thì tôi nghĩ cái tập trung ở đây không phải mình nhìn về cái số nhiều của giáo phái, nhưng mà mình hãy nhìn là liệu những người nói mình theo Chúa đó có giữ những lời dạy của Chúa Giêsu hay không, và họ có yêu thương nhau hay không mới là quan trọng. So that's looks like anything you want else to add, David, or should we wrap it up? I think that was great and a lot of good information that we have covered today. Tôi nghĩ rằng thầy Tom đã cover một phần nào đó cho cái buổi hôm nay, nói về những cái tà giáo, những cái nơi mà những cái đạo giáo mới thì chúng ta nên cẩn thận. And plus, you know, in the end time, always there are more, you know, deceitful things. And one of the things that Jesus warned about in the last address he gave in the Olivet Discourse was that there would be false Christs coming forward and proclaiming, saying, "Here I am, I'm it, I'm Jesus, come back." So he said that would happen. So cho nên trong những ngày cuối cùng, trong những ngày cuối cùng thì thực tế là Chúa Giêsu cũng nói là có những người tiên tri giả, những người nói ta ở đây, Chúa Giêsu ở đây, Đấng Christ ở đây, ở đó thì đừng có nghe. Bởi vì cái cách Chúa quay trở về thì rất là giống cái cách Chúa lên trên thiên đàng. Cho nên là thật ra là những người mà tuyên bố không đúng thì tất cả các đốc nhân họ đều biết. Yeah. okay. That's all for today. Good. Well, thank you so much. Yeah. Okay. Bye. Bye bye and happy Father's Day next time. Happy Father's Day, by the way. Yeah. Bye. Thank you.